Hello mọi người, mình là Jen. Đã rất lâu rồi kể từ video cuối cùng mình đăng trên kênh YouTube này, và cũng rất lâu rồi kể từ ngày mà mình up ủ cái video mà mọi người đang xem này. Hiện tại mình đang theo học thạc sĩ ngành Clinical and Health Psychology tại Leiden University ở Hà Lan. Đây là một trong những mục tiêu mình đã cố gắng rất nhiều để có thể chạm tới kể từ khi còn học cấp 3. Và video này cũng là một mục tiêu mà phải 6 năm mình mới đạt được. Đấy là đón Giáng sinh ở Đức với bạn thân của mình. Nên là mọi người hãy cùng xem chúng mình đã đón Giáng sinh với nhau cùng với lời hẹn 6 năm như thế nào nhé. Bạn mình bay từ Thụy Điển sang Hà Lan vào đúng hôm mà mình thi môn cuối cùng kể từ 1. Thi xong cái là mình tức tốc bắt tàu từ Leiden lên Amsterdam để đón bạn mình luôn. Mãi đến hôm sau bọn mình mới hồi sức để dạo một vòng chợ Giáng sinh ở Leiden. Nhưng mà trước đấy thì bọn mình đã đi mua bánh để làm một video trước bánh thành tựu năm 2025. Thì là Linh, mình là Thanh Bình và đây là chiếc bánh thành tựu năm 2025 của mình. Ngày thứ hai ở Hà Lan thì bọn mình sang thành phố Utrecht để đi xem một cái gọi là Van Gogh Immersive Experience. Ở đây người ta trưng bày các bản in tranh của họa sĩ Van Gogh và trình chiếu các video giới thiệu về cuộc đời của họa sĩ. Mình thì chưa có dịp tham quan bảo tàng Van Gogh ở Amsterdam, nhưng mà chắc sẽ to hơn ở đây nhiều. Nhưng mà đây cũng là một địa điểm mà bạn có thể tham quan nếu đến Utrecht. Họ mở cửa quanh năm và giá vé cho sinh viên thì sẽ khoảng 15 đến 17 euro một người, tùy vào ngày mà mọi người mua vé. Đi bộ với đi xem triển lãm một hồi đói quá, thế là bọn mình đi ăn Oliebollen, là một loại bánh rán đặc sản vào mùa đông của Hà Lan. Nó giống kiểu bánh quẩy đùi gái mọi người. Xong người ta sẽ rắc đường lên trên, hoặc là không nếu mà bạn không thích ăn có đường. Nhưng mà nói chung là nó cũng ngon, và nói chung là nó khiến cho mình nhớ về bánh quẩy đùi gà ở Hà Nội. Vì Utrecht không có chợ Giáng sinh và cũng vì hôm sau bọn mình sẽ sang Đức sớm, nên ngày thứ ba bọn mình sang Den Haag, một thành phố gần Leiden. Chợ Giáng sinh ở Den Haag to và nhiều thứ hơn hẳn so với ở Leiden, chủ yếu là các hàng trang sức, quà tặng, đồ trang trí và các món ăn vặt. Trời ơi, mọi người tin được không? Bọn mình đã tốn 7,5 euro để cho 2 cái tấm ảnh photo booth này thôi đấy. Sau khoảng gần 4 tiếng ở trên tàu thì cuối cùng bọn mình đã đến Cologne, một thành phố nhỏ ở Đức. Đây là Cologne Cathedral, là nhà thờ có tháp đôi cao nhất thế giới. Gần chỗ bọn mình ở thì có 2 chợ Giáng sinh, một chợ nhỏ và một chợ lớn. Bọn mình lượn một vòng chợ nhỏ và thử Glühwein, rượu vang nóng, là thức uống truyền thống mùa đông ở châu Âu, đặc biệt phổ biến tại các chợ Giáng sinh ở Đức, giúp sưởi ấm cơ thể trong tiết trời lạnh giá. Sau khi uống hết cốc rượu thì bọn mình lên ngồi đu quay. Tưởng quay 2-3 vòng thôi, ai ngờ phải quay hẳn 10 mấy vòng. Bạn mình xuống mà tưởng tiền đình luôn. Coi như thử một lần cho biết thôi vậy. Bắt đi, chưa hết rồi đâu đấy. 4 vòng luôn đấy. Mùa đông thì không thể nào thiếu sô-cô-la nóng được, nên bọn mình đã đi uống sô-cô-la nóng trong một cái cốc trông như cốc bia như thế này. Vì nghèo nên hai đứa uống chung một cốc. Trong chuyến đi này chắc có lẽ châm ngôn của bọn mình là nghèo mà có kỷ niệm. Trước khi bọn mình có tiền để mà đi chơi ở chợ Giáng sinh thì bọn mình đã suýt phải ở lại rửa bát ở một nhà hàng đồ Việt Thái vì bọn mình không mang tiền mặt. Cả mình với bạn đều quen trả tiền bằng thẻ rồi, nên sang Đức mọi người quen dùng tiền mặt làm bọn mình ngớ người luôn. May gặp được chị chủ đổi tiền mặt cho bọn mình chuyển khoản tiền Việt nên mới thoát được kiếp nạn rửa bát. Ở đây thì có cái máy gacha đá này nên là bọn mình thử 2 euro mỗi đứa. Xong rồi mình được một cái viên đá mà mình không nhớ tên, nhưng mà nó ghi là thanh tẩy năng lượng tiêu cực. Còn bạn mình thì được cái đá thạch anh hồng này cũng có tê. Sau một giấc nap khoảng 2 tiếng thì bọn mình quay lại cái chợ nhỏ để xem buổi tối trông nó như nào. Đúng là phố lên đèn có khác, trông đẹp hơn hẳn. Mỗi tội là lạnh run người luôn mọi người ạ.
Kiểu mình lùn ấy mọi người, nên lúc nãy quay toàn thấy đầu người đằng trước. Đến đoạn này mọi người đi bớt rồi nên lên được hàng đầu đứng quay cho đỡ bị ai chắn. Bọn mình ở Cô Long một đêm thôi vì hôm sau là 24 nên cũng hết chợ Giáng sinh rồi. Lúc mình check in khách sạn, ông chủ còn hỏi mày ở Việt Nam sang đây xa thế mà ở mỗi một đêm thôi á. Xong mình bảo mình đang học ở Hà Lan thì ông mới bảo thôi thế còn đỡ. Anyway, hôm sau bọn mình sang Hamburg chơi vì thành phố này to hơn với nhiều thứ chơi hơn. Bạn mình bảo chuyến này đi đúng kiểu Emily in Germany vì lớn ngớ mà vớ phải ruồi. Đi lang thang vào nhà thờ mà đúng lúc đang có các cháu diễn kịch với hát nhạc Giáng sinh luôn. Hamburg đúng đẹp luôn ấy mọi người. Bọn mình ở mấy hôm mà hôm nào cũng đi qua khu Hamburg Town Hall này để chụp. Nhà thờ trước là Saint Peter's Church. Mình phải công nhận là ở Đức quá nhiều nhà thờ luôn. Mọi người nhìn này. 1 2 3 4. Bọn mình đúng kiểu đi chơi vào mùng 1 Tết ở đây ấy, nên là mấy chỗ muốn đi toàn đóng cửa hết hoặc là đóng cửa sớm. Nhưng mà trộm vía thời tiết đẹp. Mỗi tội là gió lạnh tưởng ốm đến nơi luôn. Đấy mọi người nghe thấy tiếng gió không? Lúc mình đứng ở đây phải gọi là chỉ có thể quay cho xong để có suộc về áp thôi, chứ cũng không thể nào đứng đây được quá 5 phút. Vì trời lạnh quá với cả ngày lễ cũng không có mấy chỗ mở cửa nên ngày gần cuối bọn mình chỉ đi tham quan được Saint Nikolai Memorial và Saint Pauli Bunker. Bunker này được xây dựng để đối phó với các cuộc không kích của Anh trong Thế chiến thứ hai. Có một số địa điểm bọn mình đã đi nhưng mà mình quên không quay suộc nên không được xuất hiện trong video này. Mình để tạm một vài hình ảnh ở đây cho mọi người ngắm nhé. Dù sao thì giờ chia tay đã đến. Hành trình 1 tuần được gói gọn trong 8 phút thôi, nhưng hy vọng mọi người đã thấy vui khi xem video này. Nếu thấy thích thì mọi người hãy cho mình một like, còn nếu mọi người có góp ý gì thì hãy comment để mình chỉnh sửa vào lần tới nhé. Mong được gặp lại mọi người sớm trong video tiếp theo. Bye! If I could take you up and